This is your instructor, Craig Pence. I'd like to begin by congratulating you on your decision to take this class. Chào các bạn, tôi là giảng viên Ray Park. Trước tiên, tôi muốn chúc mừng các bạn vì đã quyết định tham gia khóa học này. The Department of Labor ranks accounting and bookkeeping as two occupations that are likely to experience greater than average growth in coming years. The salary levels in accounting and bookkeeping also compare very favorably to other equivalent occupations. Bộ Lao động đã xếp kế toán và thủ thư là hai ngành sẽ có nhiều triển vọng. Trong những năm tới, mức lương của kế toán và thủ thư được hứa hẹn là sẽ không thua kém so với các ngành khác. Not everybody, of course, is going to become a CPA or a bookkeeper, but accounting and a knowledge of accounting is fundamental to the management of any type of operation. Whether it be a non-profit organization, a governmental agency, or a business firm, the manager needs to know basic accounting concepts and procedures. This video is the first of several that I've made for our course. Tất cả các bạn rồi sẽ trở thành một kế toán viên hay là một thủ thư. Kế toán thì cũng tương tự với việc quản lý nguồn quỹ của một doanh nghiệp, của một tổ chức nào đó. Dù đó là một tổ chức phi lợi nhuận, một tổ chức chính phủ hay là một doanh nghiệp. Một nhà quản lý cần phải biết các khái niệm và thủ tục kế toán cơ bản. Đoạn video này là một trong những đoạn video mà tôi đã làm để hỗ trợ cho các bạn học khóa học này. I've taught accounting for many years, and in the process I think I've discovered some approaches that are effective in helping you to learn accounting. By producing these videos, I can share them with you. And in fact, you have one advantage. I don't come equipped with a rewind button in the on-campus classroom. The goal of these videos and the modules that are written out for you is to make the learning process more effective for you and easier for you too. Tôi đã dạy môn kế toán được nhiều năm rồi và tôi nghĩ là tôi sẽ tìm ra được nhiều điều bổ ích để giúp các bạn học tốt môn học này. Qua những đoạn video, tôi có thể chia sẻ với các bạn những tìm tòi mới của tôi và các bạn sẽ có được những lợi ích nhất định từ đó. Tôi không đến đây để lắp đặt những lúc nhắc nhở trong tất cả các phòng học, nhưng mục đích của những đoạn video này là để giúp cho học phần này được hiệu quả và dễ dàng hơn so với các bạn. Having said all that, let's now talk about a few concepts that lie at the heart of accounting. Let's focus on understanding why it is we're going to be doing what we do when we finally get down to the nitty-gritty and begin working accounting problems. Bây giờ, tôi sẽ nói về các khái niệm trọng tâm của môn kế toán. Nó tập trung vào việc hiểu được chúng ta sẽ làm gì. Chúng ta phải nhẫn nại và bắt tay vào việc giải quyết các vấn đề trong kế toán. Accounting is viewed as being a pretty complicated area, but it's really at heart quite simple. The process of doing accounting involves keeping track of only two things: assets and equities. Since accountants keep track of assets and equities, we need to understand what they are. Kế toán là một lĩnh vực thật sự phức tạp và khó khăn. Ví dụ như, quy trình kế toán là bao gồm việc phân chia chứng từ ra thành hai loại, tài sản và nguồn vốn. Sau khi lưu lại các chứng từ của tài sản và nguồn vốn, chúng ta cần phải phân biệt được chúng thuộc loại nào. Let's look at the definition for assets. An asset is something that the business owns, and this generally means that the owner of the business holds legal title to the asset. An asset is something that is needed in order to operate the business, and it's going to provide benefits to the business over a long period of time, not just today, but also tomorrow and the day after. Bây giờ chúng ta hãy nhìn vào cái khái niệm của tài sản. Tài sản là những gì mà doanh nghiệp sở hữu. Nhìn chung là cái người chủ doanh nghiệp sẽ nắm giữ trong tay cái quyền sở hữu hợp pháp về cái tài sản đó. Nói chung tài sản là những thứ mà cần để điều hành một cái doanh nghiệp hoặc một công ty. Nó cung cấp lợi nhuận cho cái công ty đó trong một thời gian dài.
Examples of assets would be things like buildings, furnishings in the building, such as shelving and carpet and desks and chairs and so on. Equipment, such as cash registers and office computers and adding machines. Supplies, such as paper and pencils and envelopes that are used in the office and so on. These are all items that will benefit the business both today and tomorrow. Những ví dụ về tài sản như là những tòa nhà hay những công trình, những trang thiết bị trong những tòa nhà đó như là kệ sách, thảm, bàn ghế và những thứ khác. Những trang thiết bị như máy rút tiền, máy tính văn phòng hay những thiết bị tính toán khác, và những cái dụng cụ văn phòng như là giấy, bút chì và những túi hồ sơ và những cái văn phòng, những cái thiết bị khác. Những cái vật dụng trang thiết bị này đều có thể mang lại cái lợi nhuận cho công ty. Now eventually the supplies become used up, and eventually the equipment becomes obsolete or wears away to the point that it can't be used anymore, and eventually the building wears away and falls down. But as long as these items can still provide their benefits to the business, then they are assets. When we say that the owner has to own these items in order to count them as assets, và cuối cùng thì những vật dụng và những trang thiết bị này sẽ được sử dụng một cách triệt để, hay là nó sẽ bị hao mòn dần và sẽ không được sử dụng nữa, và những tòa nhà cũng sẽ bị xuống cấp. Nhưng mà miễn sao những cái tài sản này vẫn cung cấp được cái lợi nhuận cho công ty thì những lợi nhuận và vẫn được sở hữu hợp pháp bởi người chủ công ty doanh nghiệp đó thì nó vẫn được gọi là tài sản. Don't mean that the owner has to have 100% ownership of them. We only require that the legal title to the asset be in the owner's name. A $5 million building will probably not be purchased entirely by the owner. Instead, there'll be a mortgage on it, and a mortgage lender will have given the business some of the cash that was used to acquire the building. But the legal title will still be in the owner's name. There will be a lien against that legal title, and it will represent the creditor's interest in the asset. Nhưng chúng ta cũng không thể nói rằng là những người chủ doanh nghiệp này phải sở hữu 100% số tài sản đó. Chúng ta chỉ bắt buộc là cái người chủ doanh nghiệp đó chỉ cần đứng tên hợp pháp sở hữu cái tài sản đó. Cái tòa nhà, nếu như một cái tòa nhà trị giá 5 triệu đô la nếu như cái người chủ doanh nghiệp đó không thể mua toàn bộ cái ngôi nhà trị giá 5 triệu đô la thì cái người chủ cho vay sẽ cung ứng cho họ một cái khoản tiền mặt để mà chủ doanh nghiệp đó có thể mua được cái tòa nhà đó. Nhưng mà những cái người chủ doanh nghiệp đó vẫn sẽ được đứng tên sở hữu hợp pháp. Tuy nhiên thì vẫn có một chút bất lợi là cái quyền sở hữu của doanh nghiệp đó, là cái người chủ cho vay sẽ có được một cái khoản lời từ cái tài sản của cái chủ doanh nghiệp đó. True of delivery vans and automobiles, they're often financed through a business finance company or a bank, but as long as legal title is in the name of the owner, they still count as a business asset. And that was a long and windy discussion, but bear with me when I do things like this. I think it's better to say too much to you than not enough. Anyway, if you can recall, giống như cái việc vận chuyển hàng hay là cái việc mua bán thì những cái tài sản đó thường được đầu tư vào, thường được bỏ vốn vào một cái công ty tài chính doanh nghiệp hoặc là một cái ngân hàng, miễn sao là cái người chủ đó vẫn được đứng tên sở hữu hợp pháp thì cái tài sản đó vẫn gọi là tài sản của doanh nghiệp. Đây là một cái vấn đề thảo luận rất là dài dòng và phức tạp, nên các bạn phải cố gắng theo dõi và hiểu được nó khi tôi giải thích những cái vấn đề tương tự như vậy. Tôi nghĩ nó sẽ không tốt nếu như tôi giải thích quá nhiều mà các bạn vẫn không
thể hiểu được nó. That there was another thing that accountants keep track of, and that's equity. Equity just represents ownership. In the case of the building, the owner would have made a down payment on the building and then borrowed the rest through the mortgage lender. The owner then has an ownership interest in the building, but so does the creditor, that is the mortgage lender. Chúng ta có đề cập tới việc lưu giữ chứng từ về tài sản, nhưng mọi người kế toán cũng cần phải lưu giữ chứng từ về vốn chủ sở hữu. Vốn này đại diện cho việc sở hữu đối với tòa nhà của người chủ. Người chủ phải trả trước một phần tiền của tòa nhà, còn phần còn lại thì mượn từ người cho vay thế chấp. If the building cost $1 million and the owner put down 20%, then the owner has a $200,000 interest in the building. The creditor has an $800,000 interest in the building. Ví dụ như là ngôi nhà trị giá $1 triệu, thì lúc này người chủ sẽ được gán cho 20% lợi nhuận của tòa nhà, tức là tương đương với $200.000, còn người cho vay thì sẽ được phần lợi nhuận là $800.000 của tòa nhà. It's true of auto loans. When you finance the next car you purchase through the credit union, then you make a down payment, which means you have ownership interest in the automobile, but the credit... Việc này cũng giống như việc mà cho vay tự động, khoản vay tự động. Khi mà bạn mua xe thì người chủ phải trả tiền thông qua quỹ tín dụng và trả góp thông qua quỹ tín dụng và chứng tỏ là người chủ này sở hữu lợi nhuận của cái xe. And does as well. You hold legal title to the car, but the credit union is shown on the title as a lien holder. You would... Và quỹ tín dụng này cũng làm điều này rất là tốt. Khi mà bạn đứng tên hợp pháp đối với chiếc xe thì quỹ tín dụng cũng chỉ ra cho bạn trên danh nghĩa của người chủ nợ thì bạn vừa có vốn. Have equity in the car. Well, we said that the process of accounting requires us to keep track of the business assets and the equity in those assets. Let's look at a more concrete example. Here... Lúc này thì bạn có vốn của chủ sở hữu, đồng thời là có chiếc xe. Quá trình kế toán đòi hỏi các bạn phải lưu chứng từ về tài sản. This report would tell the interested party exactly what the business has in assets and exactly who has the ownership interest in those assets. Now, since assets have to be owned by someone, either the business owner or by creditors, then whatever we have in assets in the basket has to be equal to the ownership claims of creditors and the business owner against those assets. Và cái bản báo cáo này nó sẽ là một phần chính xác về những cái tài sản của công ty và ai là người có mối quan hệ với những cái tài sản này. Có thể là nó được sở hữu bởi ai, bởi chủ nợ, bởi người chủ nợ hoặc là người chủ sở hữu của doanh nghiệp. Và dù gì đi nữa thì chúng ta cũng có một câu trả lời và cái giỏ đó phải được đảm bảo cân bằng giữa về mối quan hệ của chủ nợ và chủ sở hữu doanh nghiệp trong việc sở hữu cái tài sản này. Discussion is leading up to a very fundamental fact that underlies all of accounting, and that is that the assets in the business have to equal the liabilities and the owner equity in the business. Và một cái cuộc tranh cãi khác là một cái sự thật căn bản làm cơ sở cho công việc tính toán là tài sản của doanh nghiệp phải được cân bằng giữa cái khoản nợ và cái nguồn vốn của chủ sở hữu doanh nghiệp. What
What is in the basket on the left side of the screen has to be owned by some party on the right side of the screen, either a creditor or the owner of the business. Therefore, assets have to be equal to liabilities plus owner equity. This basic equation, assets equal liabilities plus owner equity, is called the accounting equation. And in doing accounting, all we ever do is keep track of what the business assets are and who owns them. Vậy thì cái gì ở giỏ bên trái được sở hữu bởi cái phần bên phải của màn hình? Có thể là nó được sở hữu bởi chủ nợ hoặc là chủ sở hữu của doanh nghiệp. Do đó thì cái tài sản phải được đảm bảo cân bằng giữa những khoản nợ cộng thêm hoặc là những nguồn vốn, và điều đó được gọi là một cân đối trong ngành kế toán. Can refer to accountants as bean counters, but I think you understand now that really accountants are asset and equity counters. Và đến bây giờ thì chúng ta đã nắm được cái tài sản doanh nghiệp là gì và ai là người sở hữu nó. Người ta thường nghĩ là công việc kế toán cũng giống như là một quầy thu tiền, nhưng mà tôi nghĩ thì các bạn thật sự đã hiểu được kế toán là như thế nào. Kế toán là những cái tài sản và nguồn vốn. There is another video that I've done that you'll run into later in the module that demonstrates exactly how you'll record these transactions when you do the assigned problems. Gần đây thì tôi cũng đã làm một cái đoạn phim, và cái đoạn phim này cũng có thể là giúp các bạn tiếp cận được với cái khóa học này, và nó đã chứng minh xác thực là cái cách mà để bạn ghi lại khi mà ghi lại một cái cuộc giao dịch, khi mà bạn được giao một cái nhiệm vụ cụ thể nào đó.